Ê, ê, ê. Vô, vô, vô. Ok. Ok, because my well from Ho Chi Minh City. You can go Ho Chi Minh City. I know. Your well so cute and beautiful. my well so cute and beautiful. I know. See so cute and beautiful. Hello Trường Sơn. Ngồi nhắm ngồi mắt giống như đường Trường Sơn anh. Xin là in prestigious cross. Oh yeah. Oh, Ross, why you? You start with me. Có nói gì đâu trời. Cảm ơn bé Dúi nha. Thì cứ dắt đi, anh mà không để em mà khi mà anh không hát ly. Cố lên mọi người, đừng có khóc mọi người, chăm sóc chăm riêng mọi người. Chăm riêng mọi người, đừng có khóc mọi người, đừng khóc nữa được kìa. Tức ghê, cảm ơn anh Lúa nha. Ok, về nha. Bye bye. Tay em đang run run. Anh mà không là em mà khi mà anh không hát đi lên luôn về nhà giờ thì làm gì em ơi, hôm nay tớ phải đi chơi, anh thích đi đâu em chiều em đây sẽ đưa anh tới nơi, trong túi anh có hơn 100k, chơi thẳng ra, em thích hoa hay là em thích quà, nhưng khi anh tặng không phải đòi đâu nha. Sài Gòn tonight tonight anh đi qua ai được, nói chung là mở nhạc đi chứ không biết hát sao hết trơn á. Gọi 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 em là airline vì chuyến bay còn gì em có đủ, anh không thể cho được em đâu khi nào vắng em, hôm nay sẽ thiếu ngủ tặng cho anh chiếc E7 nè, bay của em sáng mai ở bên em là đời tuyệt vời nhất vì ngày nào cũng là 14 tháng 2, Sài Gòn của em là căng đét. Để mở bài Sài Gòn tonight nha. Refer Sài Sài Gòn vâng. Go. Nghe nhạc lớn không mọi người? Tại vì em không có loa, cái loa em bây giờ không có nói được, không có mắc. Bị mất cái dây nói rồi, ngày mai em đi mua dây nói. Nghe nhạc lớn không? Nghe vậy được chưa? Nghe vậy được chưa? Bé không? Nó hơi nhỏ hả? Nhưng mà bây giờ không có cái loa. Thôi lên nhạc nha. Quẩy nha. Ok, khỏi mang dép đi chứ mặc đồ này mang dép nhìn kỳ quá.
Hello anh Sóc. Chào anh Sóc, em là Lắc nè. Hai đứa mình vừa Sóc vừa Lắc nha. Hôm trước nè.